Huyền Mục Ký, quyển 3, tập 6, Ấn Soái Bình Phùng Sơn. Lại nói, chư vị bằng hữu, trong hành trình trừ ma vệ đạo ngày hôm nay của chúng ta, một chương truyện đầy bi tráng và uy nghiêm đang chờ đợi ở phía trước. Nào, hãy cùng dõi theo bước chân của Giao Chân và các huynh đệ tỷ muội. Lúc này đây, họ đã cưỡi mây đạp gió bay thẳng đến Nam Châu. Vừa tới nơi thì chư vị biết không, đã thấy mây trắng cuộn trào, cả một đội thiên binh khoác giáp chói lọi đang tề tự sẵn ở đó để nghênh đón rồi. Một bầu không khí vô cùng tĩnh lặng mà lại cực kỳ trang nghiêm đang bao trùm lấy toàn quân. Giờ lúc tĩnh lặng ấy, trong hàng ngũ thiên tướng bỗng bước ra hai vị thần tướng uy vũ. Một vị hai tay cẩn thận nâng một chiếc hộp hình vuông, bên trên phủ giải lụa màu đỏ. Vị còn lại thì bưng một bộ giáp trụ tỏa ánh sáng lẫm liệt. Một trong hai vị tiến lên phía trước, cất giọng âm vang hỏi: "Vị này là Giao Chân thượng tiến?" Giao Chân vô cùng điềm tĩnh đáp: "Chính là ta." Nghe đến đây, thiên tướng lập tức dâng chiếc hộp hình vuông lên ngang trán, cúi đầu hành lễ thật sâu, rồi dõng dạc nói: "Giao Chân thượng tiên, xin tiếp nhận ấn soái." Giao Chân đưa hai tay đỡ lấy chiếc hộp. Nắp hộp vừa mở ra, chả bên trong là một ấn soái bạch ngọc hình mãnh hổ lấp lánh, trông vô cùng uy phong. Ngay lúc đó, vị thần tướng thứ hai cũng dâng bộ giáp trụ lên, và ngay khi Giao Chân vừa đưa tay đỡ lấy, thì một cảnh tượng tuyệt diệu đã xảy ra. Thật là kỳ diệu, bộ giáp trụ tự động bay lên, khoác vào người Giao Chân vô cùng vừa vặn. Chiếc váy màu vàng nhạt ngày thường, thoát cái đã biến thành một bộ khôi ngân giáp bạc sáng ngời. Tấm áo choàng phía ngoài phất phơ trong gió, mái tóc thì được búi cao lên, càng làm tôn thêm vẻ hiên ngang anh tuấn. Lại thêm thanh kiếm bạc đeo bên hông lấp lánh ánh sáng sắc lẹm nữa chứ. Tất cả những thứ đó khiến cho gương mặt vốn dĩ rất trẻ trung của cô nay lại toát ra một vẻ uy nghiêm và mạnh mẽ lạ thường. Lúc này, vị thần tướng quay người lại, giơ tay hô lớn với toàn quân: "Các vị tướng sĩ, vị Giao Chân thượng tiên này từ nay sẽ là nguyên soái bình định Nam Châu của chúng ta." Tức thì, muôn vạn tướng sĩ đồng thanh hô lớn, âm thanh rền vang rung chuyển cả tầng mây xanh: "Trảm yêu trừ ma, nguyện cùng Giao soái vào sinh ra tử." Giao Chân xoay người, khẽ gật đầu, rồi cùng các sư huynh muội phía sau đồng thanh đáp lời: "Thiên mệnh đã rõ, nguyện cùng các tướng sĩ vào sinh ra tử." Sau hồi chống cổ vũ tinh thần đầy nhiệt huyết ấy, Giao Chân bắt đầu chứng tỏ bản lĩnh của một vị nguyên soái. Không chỉ có dũng khí đâu nhá, mà còn cả trí tuệ sắc bén nữa. Cô lập tức vạch ra một lộ trình 5 bước cực kỳ rõ ràng rành mạch. Cô dặn dò mọi người thế này: trảm yêu trừ ma, mặc dù là dùng vũ lực để đoạt được, nhưng tuyệt đối không được mạo hiểm hành động. Vậy quy trình đó là gì? Rất bài bản. Đầu tiên, phải dò xét kỹ địa hình. Thứ hai, xác định chính xác chủng loại tà ác và số lượng của chúng. Bước thứ ba mới là đưa ra phương án tác chiến. Thứ tư, dốc sức cứu trợ bách tính đang bị thương. Và bước cuối cùng, sau khi tà ác đã bị tận diệt, chúng ta cần dùng tiên lực để khôi phục sông núi cây cỏ, trả lại sự sống như ban đầu. Có xong xuôi trọn vẹn nơi này thì mới chuyển sang nơi khác được. Quy trình đã có sẵn, giờ thì việc dụng nhân mới thực sự cho thấy tài nghệ của người làm tướng. Giao Chân phân công công việc chiếu theo đúng giờ trường của từng người, quả thực là không sai một ly nào. Cô giao việc rành rọt: Phong Tiềm sư huynh có tài hội họa, huynh hãy lo việc vẽ lại địa hình. Hậu Đôn sư huynh tính tình vốn bình hòa, hãy đi thăm hỏi dân tình, dò tìm hang ổ tà ác. Ngọc Đỉnh sư huynh giỏi chế tác, xin phụ trách làm pháp khí tương khắc để chế ngự ma. Xuyên Du sư huynh kiếm pháp cực kỳ lợi hại, huynh hãy đánh tên cầm đầu. Bồng Uyển sư tỷ pháp thuật cao cường, vạt áo nâng lên là che được nửa bầu trời, tỷ hãy tiêu giết lũ yêu quái nhỏ nhé. Còn Ma Cô sư tỷ thì thông thạo y thuật, am hiểu đồ ăn thức uống, cùng với Tử Hàng sư tỷ tâm thiện lại cẩn thận, hai người hãy vào núi tìm hoa trái tiên thảo để cứu giúp bách tính. Mọi việc phân công đâu vào đấy rồi, Giao Chân còn cẩn thận, lệnh cho chúng thiên binh tạm ẩn mình vào trong những đám mây trắng để đợi lệnh. Thế kế hoạch liên lạc sẽ là gì đấy? Chính là dùng mốc 5.000 binh lực để tính toán. Cô ban hiệu lệnh thế này: tướng quân nếu nhìn thấy thanh điểu bay lên thì biết rằng ta đang cần thiên binh viện trợ. Cứ một thanh điểu là đại diện cho 5.000 thiên binh, 2 thanh điểu tức là 1 vạn. Tướng quân cứ nhìn số lượng thanh điểu mà soát binh. Tuân lệnh. Tiếng đáp lại trầm hùng dứt khoát vang lên. Bố trí xong xuôi tất thảy, mọi người bắt đầu hạ mây xuống Nam Châu. Giữa bầu trời âm u ám đạm nhìn không rõ phương hướng, đột nhiên, Thiệp Kiêu chỉ tay xuống bên dưới, cất giọng hô lớn: "Mọi người nhìn xem, ngọn núi kia khí vàng bốc lên ngập trời, nhất định có yêu ma ở đó." Đúng vậy, một luồng khí vàng rực che dập cả một cõi. Rốt cuộc là thứ gì vậy? Càng bay xuống gần, mọi người mới giật mình kinh ngạc. Cái màu vàng mà họ trông thấy khi nãy, ô không, nó hoàn toàn không đơn giản là khói đó. Kìa, chư vị xem, đó là một đám côn trùng bay rợp cả bầu trời. Chúng can đặt vào nhau đến mức không tài nào đếm xuể. Chư tiên lập tức hiểu ý, chẳng ai bảo ai, mọi người đều tự thi triển phép, hóa ra một chiếc lồng tím bao bọc lấy thân thể để phòng ngừa đám côn trùng vàng này xâm phạm. Đứng trước cảnh đó, Giao Chân vẫn vô cùng vững vàng, dõng dạc hạ lệnh: "Mọi người hãy làm theo nhiệm vụ đã phân công, sau đúng 1 tuần hương nữa chúng ta sẽ cùng gặp nhau trên đỉnh núi." Nghe lệnh, mọi người gật đầu rồi nhanh chóng tản ra 4 phía. Nhịp kể lúc này, xin phép chư vị được chậm lại một chút. Ở ngay dưới chân núi, Hậu Đôn với thân hình to lớn nhưng gương mặt lại toát lan vẻ vô cùng đôn hậu.
đang nhẹ nhàng gõ cửa một nếp nhà lá lụp xụp. Có ai ở nhà không? Từ bên trong, vọng ra tiếng một ông lão run rẩy, đầy sợ hãi. Ai vậy? Hậu đôn Tử Tốn nhẹ nhàng đáp lại. Ta là người tu hành nơi Ngọc Kinh Sơn, phụng theo ý chỉ của thiên đế, đến đây để tiêu diệt tà ác. Ta muốn tìm người để hỏi han chút tình hình. Ông lão nông dân vừa nghe đến hai chữ trừ yêu, thì như bắt được vàng, vội vã mở cửa, mời vị tên nhân bước vào nhà. Nhưng chao ôi, bầu không khí bên trong căn nhà sóc màu u ám và tĩnh mịch đến xót xa. Lão nông Quyệt vội giọt nước mắt, nghẹn ngào kể lể. Tiên nhân à, nơi chúng tôi sống đây gọi là Bình Phùng Sơn. 3 năm trước, bỗng nhiên bùng phát nạn côn trùng. Tên của chúng là Hoàng Chập Trùng. Bất cứ người nào bị chúng đốt, toàn thân sẽ lập tức nổi mụn nước. Trường hợp nghiêm trọng thì chỉ trong đêm sẽ lên cơn đau đớn tột cùng, rồi qua đời. Bà nhà tôi, bà ấy cũng bị chúng đốt phải. E rằng cũng chỉ còn trụ được vài ngày nữa thôi. Hậu đôn xót xa đưa mắt nhìn sang chiếc giường đất tồi tàn. Một bà lão đang nằm thở thoi thóp trên đó, trên mặt nổi đầy những mụn nước màu đỏ, đang rỉ ra thứ dịch vàng gây rợn. Trái tim vị tiên nhân thắt lại, liền an ủi. Là bác đừng quá đau buồn, chúng tôi nhất định sẽ diệt trừ tận gốc đám côn trùng này và tìm cách chữa trị cho bác gái. Cùng lúc đó, ở một góc khác của Bình Phùng Sơn, nét bút của Phong Tiềm đang lướt đi thoăn thoắt như múa. Dào Trần bay lượn miêu tả đến đâu thì Phong Tiềm họa lại chính xác đến đó. Chư vị có tin được không? Chỉ trong đúng một tuần hương ngắn ngủi, dưới ngòi bút thần tốc của Phong Tiềm, toàn bộ phạm vi 500 dặm, từ sông hồ, ao suối cho đến núi non, rừng rậm, tất cả đã hiện lên cực kỳ sống động trên mặt giấy. Thời gian vừa vặn cạn, mọi người cũng kịp lúc quay về tập hợp trên đỉnh núi để cùng nhau ghép nối thông tin. Nhìn vào tấm địa đồ và quan sát sự tập trung của bầy trùng, Dao Chân khẳng định chắc nịch, loại côn trùng này chắc chắn phải có trùng vương. Trước tiên chúng ta hãy tìm cho ra nó, đoạn dứt căn nguyên cái đã. Lập tức, Marco và Từ Hàng được cắt cử đi tìm kiếm thảo dược, còn Dao Chân dẫn đầu các sư huynh đệ tiến thẳng tới xảo huyệt. Vận dùng nhục nhãn thông để nhìn xuyên thấu, Dao Chân đã phát hiện ra một cảnh tượng thực sự rợn người. Đó là một con trùng vương cực kỳ kinh tởm với đôi cánh vàng, đang nằm y đó được vô số trùng nhỏ cùng phụng. Và đáng sợ nhất, ở phần đuôi của nó có một cái nọc độc dài chừng 1 trượng, liên tục rỏ xuống những giọt dịch nhầy nhụa mang đầy mùi chết chóc. Không thể chần chừ thêm một khắc nào nữa ấy, khí thế chiến đấu bùng nổ, Dao Trần vung thanh kiếm bạc chém mạnh một nhát xuống, uy lực khủng khiếp đến mức nhát kiếm trẻ đôi cả cái hang động khổng lồ. Con trùng vương thất kinh hồn vía, lập tức vung đôi cánh vàng khổng lồ đập gió bay vụt lên không trung, kéo theo một mùi tanh hôi nặng nồng tản ra bốn phía. Tình thế lúc này thực sự ngàn cân treo sợi tóc. Kế hoạch tác chiến được Dao Chân chuyển đi nhanh như chớp. Muội sẽ đánh thẳng vào phần đuôi của nó, hai người phân ra, một người chém đầu, một người tấn công vào ngực. Nghe vậy, Xuyên Du lập tức gạt đi, bản tính bảo vệ siêu muội bùng lên. Đuôi nó có kịch độc đấy, ta là sư huynh, để ta đánh phần đuôi cho. Nhưng mà, con chưa kịp tranh luận trò xong thì Con trùng vương đột ngột chuyển hướng, mang theo sát khí ngút trời nhắm thẳng về phía họ mà lao tới. Dao Chân hét lớn, mau tránh sang một bên. Miệng thì bảo tránh, nhưng thực tế, chính cô lại là người xông thẳng lên phía trước, vung kiếm đánh chặn phần đuôi độc của quái vật để bảo vệ các sư vinh. Ác chiến chính thức nổ ra. Cái đuôi của trùng vương quật tới tấp như một cơn mưa bão, không ngừng phun ra thứ dịch độc chết người. Dao Chân vừa phải chặt vật uốn mình né tránh, vừa phải tìm cơ hội tiến công, tình thế vô cùng hung hiểm. Nhưng chư vị hãy xem cái cách mà bậc nguyên soái dụng võ này. Chỉ sau vài hiệp dò xét, Dao Chân đã hoàn toàn thấu rõ được bài bản chiêu pháp của con ác thú. Cô không dại gì đối đầu trực diện với sức mạnh trâu bò của nó nữa, mà bất ngờ thi chuyển một chiêu thức tuyệt diệu mang tên Bình Sa Lạc Nhạn. Cô tiến 3 bước, lại lui 3 bước, 3 lên rồi lại 3 xuống. Bộ pháp ảo diệu vô lường khiến cho con trùng vương to xác kia bị xoay vần đến mức chóng mặt hoa mắt. Ngay khoảnh khắc nó còn chưa kịp xoay người để lấy lại thăng bằng, một đường kiếm sắc lẹm lấp lánh đã vạch xé không gian, Dao Chân chặt đứt phăng một bên cánh vàng của nó. Mất cánh, con trùng vương lảo đảo ngã gục xuống. Nắm chắc đúng thời cơ vàng này, Dao Trần lập tức vận thần thông. Hàng ngàn vạn thanh kiếm nhỏ xíu như những chiếc kim băng tuôn trào ra, dồn dập xung kích, ghim chặt con trùng vương xuống đất, khiến nó hoàn toàn không thể thi triển nọc độc được nữa. Con quái vật vừa tức tối nghiến răng định bật dậy, nhưng khi nó ngẩng đầu lên, thì chao ôi, bóng giáp bạc của Dao Chân đã ngự ngay trên đỉnh đầu nó từ lúc nào rồi. Thanh kiếm trong tay cô chĩa thẳng, đoạt định sinh tử. Và ngay trong cái tích tắc con trùng vương còn đang bàng hoàng cứng họng đó, thì hai luồng ánh chớp lạnh lẽo đã lóe lên từ hai phía. Xuyên Du vung kiếm chém phăng cái đầu, cùng lúc Thiệp Kiêu giương đao chọc thủng ngực. Chỉ trong nháy mắt, con quái vật khổng lồ bị chém vỡ tan tành, thân xác tiêu tán giữa mây trời. Ác thú cuối cùng đã phải đền tội. Trùng vương đã đại bại, đám trùng con mất đi chỗ dựa vững chắc, sợ đến rụng rời kinh khiếp. Chúng vội vàng cử đại diện bay đến, dập đầu xin được hòa giải. Dao Chân thu kiếm lại, ánh mắt uy nghiêm lạnh lùng nhìn xuống, bắt tất thảy chúng phải lập tức phát thệ với trời, rằng từ nay trở đi chỉ được phép đi hút mật trên các loài hoa, nếu kẻ nào còn dám đốt hại con người, lập tức sẽ đứt ruột đứt gan mà chết. Từng lời thề cất lên, vang vọng khắp cả vùng Bình Phùng Sơn.
Nhưng chư vị bằng hữu à, cõi trời có mắt. Trong cả cái đám trùng con đông đúc kia, có kẻ thật tâm hối cải, nhưng cũng có những kẻ xảo quyệt, chỉ thê giả bộ cho qua chuyện để thoát thân, trong tâm vẫn mưu đồ tiếp tục hại người. Lạ lùng thay, ngay khi lời thề vừa dứt tiếng, những kẻ dối trá ấy nọc độc ở đuôi bỗng dưng bẻ ngoặt, quay ngược lại và đâm thủng chính bụng của chúng. Ruột gan sổ hết ra ngoài, quả đúng như lời thề, đứt ruột đứt gan mà chết ngay tại trận. Chứng kiến cảnh tượng ứng nghiệm ngay trước mắt ấy, quả đúng với câu thiên võng khôi khôi, sơ nhì bất lậu. Trên đầu 3 tấc luôn có thần linh soi xét. Chút côn trùng nhỏ bé phát thệ giả dối còn bị trời phạt nhán tiền rành như thế, huống hồ chi là con người chúng ta. Đạo lý sâu xa này thật đáng để người đời lưu tâm suy ngẫm. Bầu không khí căng thẳng của trận chiến cuối cùng cũng qua đi. Tới đây, xin được hỏi chư vị khán quan một câu nhẹ nhàng thế này. Các vị có đoán ra loại côn trùng cánh vàng mang kim độc mà sau này chỉ truyền đi hút mật hoa ấy, chính là loài vật nào mà chúng ta vẫn thường thấy trong đời sống ngày nay không? Vâng, không sai, chính là những bầy ong mật đó. Giặc thì đã yên, nhưng hậu quả để lại vẫn chưa dứt. Trong lúc kịch liệt chiến đấu, vùng cổ của Đao Chân cũng không may lây phải dịch độc, sưng tấy lên thành một dải mụn lớn, vừa nóng vừa rát đau đớn. Rất may thay, Ma Cô sư tỷ lúc này đã mang về 3 loại thần dược tìm được trên núi, đó là Đài Tiền Thảo, Má Dỉ Hiện và Bán Biên Liên. 3 thứ thảo dược này giã nhuyễn rồi đắp lên, liền làm dịu ngay cơn đau, giải trừ hoàn toàn độc tố. Và phương thuốc quý giá này, ngay sau đó cũng được mang đến để chữa trị cho bà cụ ở nếp nhà chân núi, cùng với toàn bộ bách tính vùng Bình Phùng Dơn. Thế là, giới tài thao lược xuất chúng của Dao Soái cùng sự đồng tâm hiệp lực của chư tiên Ngọc Kinh Sơn, tà ác cuối cùng đã bị tận diệt, bách tính lầm than đã được cứu rỗi. Trận chiến đầu tiên nơi Nam Châu đã khép lại bằng một trang khải hoàn đầy uy dũng. Thế nhưng, đây cũng là bước mở đường cho những sóng gió khôn lường tiếp theo, khi mà Cổ Điêu và lòng đố kỵ hẹp hòi đang trực chờ họ ở phía trước. Xin mời quý vị đón nghe kỷ tiếp theo của Huyền Mộc Ký. Câu chuyện quý vị vừa nghe được kể lại từ nguyên tác Huyền Mộc Ký của Chánh Kiến.net. Để đọc trọn vẹn thiên truyện, xin mời quý vị ghé thăm trang chánh kiến.org.